Yeah. Would you please all be stand up? Thank you. And Nam Mô Di Đà Phật. Chúng con xin thỉnh quý sư thầy và quý sư cô Quan Lâm Chánh Điện để làm lễ Ngài Hằng Thuận hôm nay cho chúng con. Nam Mô Di Đà Phật. Di Đà Phật. Mời quý vị chắp tay trước ngực, nghe tiếng chuông và kính dâng lời hướng lên Tam Bảo để cầu nguyện cho lễ Hằng Thuận được tốt đẹp. Dear everyone, please stand up and place your palms in front of your heart so that we'll start to offer the incense and chantings to the triple gems. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính lạy thập phương thường trụ Tam Bảo. Kính lạy Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính lạy Đức Bồ Tát Đại Bi Quán Thế Âm. Đệ tử chúng con hôm nay thành tâm hướng lên Tam Bảo, kính dâng hương hoa phẩm vật, cúng dường 10 phương Tam Bảo, thành tâm cầu nguyện Tam Bảo gia hộ cho chú rể Jimmy Linh và cô dâu Đặng Quỳnh Hương. Đối trước Tam Bảo nhân kỷ niệm lễ Hằng Thuận được làm tại chùa Đức Viên, thành phố sanjose, cho hai em Jimmy Linh và Đặng Quỳnh Hương luôn luôn được gần gũi ngôi Tam Bảo, sống theo lời Đức Phật dạy, nguyện bỏ điều ác, nguyện làm điều lành, luôn làm lợi ích cho mọi người, để hai em có được cuộc sống hòa thuận hạnh phúc bên nhau, cùng nhau xây dựng một gia đình, giữ gìn được gia phong của tổ tiên ông bà cha mẹ, tròn trách nhiệm tiếp nối dòng tộc, để các thế hệ con cháu luôn được giữ gìn đạo đức, ngoan hiền, sống lợi ích cho mọi người. Ngưỡng nguyện Tam Bảo từ bi lai lâm chứng giám, chứng minh cho lời bộc bạch của đệ tử chúng con. Nam Mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Tát. Nam Mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Tát. Nam Mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Tát. Tát Đại Chứng Minh.
thường tôn tâm giới vô luân thân thiên nhân chia đạo sư tự sanh chia từ phù nhân niệm quy năng diền tam kỳ nghiệm xưng dương nhường tăng thang kim mạng năng tầng năng lễ sở lễ tánh không tình cảm ứng đạo giáo năng tư nghị ngà thử đạo tràng như đế châu thầm phương chư phần anh hiền trung ngã thân anh hiền chư phần tiền đầu diện tiêm tung quy mạng lệnh chia tâm đành lệ nam mô tầng không biết pháp giới qua hiện về lai thầm phương chư phần tôn pháp hiền thanh tăng thường trụ tam bảo chế tâm đảnh lễ nam mô ta bà giáo chủ điều ngự bổn sư thích ca mâu ni phật đương lai hạ sanh di lặng tôn phật đại trí văn thù sư lợi bồ tát đại hành phổ hiền bồ tát hộ pháp chư tôn bồ tát linh sơn hội thượng phật bồ tát. Ý tâm đảnh lễ nam mô tây phương cần là thế giới đại từ đại bi a di đà phật đại bi quán thế âm bồ tát đại thế chí bồ tát đại nguyện địa tạng vương bồ tát thanh tịnh đại hải chúng bồ tát. Nam mô A Di Đà Phật. Chúng con cung thỉnh sư thầy cùng quý sư cô và ăn tọa để làm lễ cho chúng con. Nam mô A Di Đà Phật.
Phật mời quý vị an tọa. Please sit down. Cho tụi con ngồi xuống. Ngồi lên ghế. Xích ghế lên trên con. Xích lên. Xích ghế lên. Rồi, có chân vướng thấy chưa? Kính lạy thập phương thường trụ tam bảo. Dạ, chị cho sư Phước một chút. Mời ba sư cô ngồi đủ để cho thầy xử ý đâu. Thầy mới thấy. Rồi vậy thì Trung Hiển lên ngồi đi. Rồi còn những cái khác mà thiếu ghế, thiếu gì là mấy chú Tùng, mấy vị quen, còn các sư cô cứ ngồi đó chứng minh cho các em được có phước. Dạ, mời chị. Kính lạy thập phương thường trụ tam bảo. Kính lạy giác linh sư bà. Kính bạch quý sư thầy, quý sư già, quý sư cô. Gia đình chúng con thành kính cung thịnh quý sư đã quang lâm bảo điện. Chào mừng quý khách về tham dự lễ hằng thuận của hai cháu Quỳnh Hương và Chim Mì tại chùa Đức Viên hôm nay ngày 27 tháng 10 năm 2022. Nam Mô A Di Đà Phật. Gặp nhau, quen nhau, cảm mến và đi đến hôn nhân đều là có nhân duyên. Hôm nay hai em Hương và Chim Mì cùng chúng con là cha mẹ hai bên gia đình về chùa thỉnh cầu quý sư thầy tác lễ hằng thuận. Đây là cơ hội để cho hai em được đảnh lễ chư Phật và dâng lời phát nguyện để sống theo lời Phật dạy, và đồng thời các em dâng hoa trái phẩm vật cúng dường lên chư Phật, cúng dường lên hiện tiền ni. Nương nhờ phước đức phát nguyện và cúng dường này, chúng con mong cầu cho hai em gieo trồng thiện căn đời đời kiếp kiếp về sau, luôn thâm tín tam bảo, thấm nhuần giáo pháp của chư Phật. Nguyện cầu hồng ân tam bảo gia hộ cho hai cháu đời này là đôi bạn đời, sống hòa thuận, quý mến nhau. Đó là lý do lễ hằng thuận hôm nay. A Di Đà Phật. Dear 10 directions of the Triple Gems, dear respected Venerable Abut, the founders, Suba, and dear respected Venerable Abut and our sister nuns, our family would like to respectfully invite our Venerable Master to come to the Buddha Hall today, and with our respected guests to attend today's wedding vow ceremonies of our two children, Quỳnh Hương and Jimmy, today at Đức Viên Pagoda on this date of October 27, 2022. Namo Amitabha. We meet, we get to know each other, we have respect feelings for each other, thus leading us to this marriage. And today, both of us, Hoằng and Jimmy, with our parents of both sides, come to the temple today, and we'd like to celebrate the ceremonies of our wedding vows today. Today is the day that both of our children would like to offer their vows and would like to live according to the Buddha's teaching, as well as offering flowers and fruits to the Buddhas and to the Venerable Masters and our sister nuns. May this merit that of the offering today, both of us would like
both of our parents, both of us would like our children to plant the good roots so that the triple gems will be protected them for many lives to come. And may the triple gem protect our children to live a very harmonious life and loving to each other. And this is today a ceremony for their wedding vows. And right now, we would like to briefly go through the agenda of today. Và bây giờ con xin giới thiệu chương trình hôm nay. Trước tiên là sư thầy giám viện, chùa Đức Viên và quý sư cô để chứng minh buổi lễ ngày hôm nay. Cái đó là cha mẹ chú rể là Mr. and Mrs. Jin đến từ Đài Loan và em họ của chú rể đến từ New York. Bố mẹ cô dâu và em gái Kim và Linh, bác Hải và bác Định và các con cháu, cậu mợ ba và các con cháu, dì Dượng Tư và các con cháu, cậu Sáu và quý Phật tử chùa Đức Viên và các bạn của cô dâu và chú rể. Chương trình ghi lễ như sau là đảnh lễ Tam Bảo, sư thầy ban lời từ huấn lễ tứ ân, cô dâu chú rể đọc 5 lời phát nguyện, trao nhẫn, cô dâu chú rể sao bái, cô dâu chú rể cảm tạ ơn cha mẹ, lời tạ ơn đến quý sư, lời cảm ơn đến họ hàng và quan khách. So for today's ceremonies, including the bowing to the triple gems, and our Venerable Master here would like to give a few words, sharings to the bride and the groom. And we have a ceremony bowing to the four respected people in our life, and the grooms and the bride will read their vows, and then the ring exchange, and the bride and the groom will bow to each other, and there's a few words of gratitude from both sides of the parents, and lastly, gratitude words to our Venerable Master. Dạ Phật, cảm ơn con Ngọc Đăng. Dạ mời quý vị chúng ta niệm Phật trước khi chúng tôi nói chuyện. Please recite Buddha name. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Di Đà Phật. How are you? Everyone smile. Relax. Take it easy. It's not so serious. So I want you, each of you, bow to the one next to you and give them a good smile.
con Kim An. Cô dâu chưa rể chưa? Rồi. Okay. Because time is limit, so I try to speak direct English, so we save a little bit time. Any word I get stuck, our sister Ngọc Đẳng will help me. Today is very important day with all of us, especially Jimmy and Quỳnh Hương, because today they make a big vow to live together peacefully, happiness and benefit to all beings, and follow parents on both sides to keep the tradition life, spirit life. You understand my broken English? I speak from my heart, so I think you understand. Okay. So in front of the three Jews, Buddha, Dharma, and the Sangha, we are very happy to have the wedding ceremony today for Quỳnh Hương. She came here with her sister since very young. They were 6 years old, something like that, until they grow up. So we know them, we know their parents very, know them a lot. And they was raised up with spirit, follow the Buddha teaching. Not killing, not stealing, not misconduct, not lying, and not drinking. That is the basic practice, and I'm very proud of them. They are very good students. And today they have a new friend, and they make decision to live together, Jimmy. And I feel happy because Jimmy have very peaceful and hiền là gì con? Yes. Hiền lành. Nice. Nice. And Vietnamese we have the word hiền. That means very nice, kindly, compassion, many things in the word hiền. And today I'm more happy for Quỳnh Hương because when I see parents, Jimmy father, your face look very peaceful and kind and nice, and his mother too. That is why you have a good son. And we follow the Buddha. We believe cause and effect. Because Quỳnh Hương is a good girl, so she met Jimmy. I hope that I'm right. You are a good son. The good son or no? Good or no? Good son. So cho chàng pháo tay. So today, your success, your beautiful outlook is not from you only. It's because your parents both sides. Mỗi lần nhắc tới ân đức cha mẹ thì ai cũng rất là cảm động. Sư thầy không biết chữ ân đức cha mẹ nói là gì con? yeah, parents' gratitude. Các con ngày hôm nay giờ hết English rồi đó. Các con ngày hôm nay đẹp, giỏi là nhờ ba mẹ nuôi dưỡng chúng ta từ bé. Today, when we mention the word gratitude to our parents, everyone is touched with this word. And both of you, the bride and the groom, looks very beautiful and very talented people. This is due to our parents' race and upbringing. Khi mà chúng ta nhìn kỹ, chúng ta sẽ thấy các em bé khi còn nhỏ, nếu không có cha mẹ chăm sóc kỹ,
các em hay leo trèo phá phách nghịch ngợm thì chắc là tay chân mặt mũi không có trọn vẹn, không có xinh đẹp như bây giờ hai đứa tụi con. If not, due to our parents' deep love and care for us as a child, when we play, when we're naughty, we might break our hands or broke our legs, and we might not have a complete and beautiful body like today. And that is due to our parents' care. Và tánh tình của các con, cha mẹ cũng phải chăm chút, cũng phải dạy bảo, sửa đổi từng cái tánh nết của chúng ta. And also for your characters, our parents also nurture our characters so that we can have such great characters today. Cha mẹ dạy cho các con biết thương yêu anh chị em, biết kính mến cha mẹ, biết sống là một cái người hiền lành ở trong xã hội. So our parents teach us to love our siblings, to care and to respect our parents, and to become a people that will benefit to others. Và để dạy cho một đứa con nên người thành tài như tụi con là công đức cha mẹ vô lượng. And to raise us to become such accomplished and talented people, we owe so much gratitude to our parents. Và Đức Phật dạy là nếu có người con hiếu thảo nào để cha một bên vai, mẹ một bên vai, cõng đi giáp vòng hòn núi Tu Di là cái núi rất là lớn, cũng không có thể đền đáp được ân đức đó. And if we were, as a filial children, if we were to carry our parents, both of our parents, on both of our shoulders and walk around the Sumeru mountain, it's a very big, vast and huge mountain, we would probably cannot pay all of our gratitude to our parents. Và có người chẻ cái xương mình la, lấy cái tủy để luyện làm thang thuốc chữa bệnh mẹ cha, cũng không thể nào đáp được. And if there's even people who might take our bones and our marrows to make medicines for our parents, we would have no way be able to pay that kind of gratitude to our parents as well. Và trong cuộc sống hàng ngày, đôi lúc chúng ta lớn lên rồi chúng ta chạy theo những cái danh lợi bên ngoài, mình quên mất đi rằng tất cả những cái gì chúng ta thành đạt được là ân đức cha mẹ. And when we grow up, we live in the outside world. We run through life, and we follow fames, etc. And sometimes we might have forgot our parents who love and care for us so much. Bắt đầu từ ngày hôm nay, hai đứa con bắt đầu sẽ làm cha làm mẹ. And starting today, both of you will become parents, a mom and a dad. Và các con sẽ hiểu như thế nào là tình thương cha mẹ. And what do you think about the love of a parents? Và các con sẽ thấy cái trách nhiệm làm cha làm mẹ rất là vĩ đại, rất là lớn lao. And you will see the responsibilities of being a parent. It is enormous, it is vast. Và cũng như cha mẹ, con sẽ hy sinh cả cuộc đời của con cho con cháu của con sau này. And just like your parents, you will sacrifice everything that you have for your children and for your grandchildren. Thì hôm nay đối trước Tam Bảo nhắc lại cái ân đức cha mẹ đó để các con biết rằng muốn báo hiếu cha mẹ cũng không có mong đợi nơi các con một cái sự đền trả nào khác ngoài cái cuộc sống hạnh phúc của chính bản thân các con. And today, in front of the Triple Gems, we are reminded you of our parents' deep love and care, and also that you remember of your parents. And they're not only wishing to have you to pay any gratitude back to them, but just wish you that you have a lot of happiness in your life.
Cho nên tụi con phải học gương của ba mẹ của Jimmy, ba mẹ của Quỳnh Hương, hay ba mẹ các con cho đến ngày hôm nay vẫn gắn bó, vẫn có một cái mái ấm gia đình cho các con nương tựa. Thus, you must make your parents a good role model for you to learn from, because they're still together and they live a very harmonious and happy life together under one roof. Và sự thật, bây giờ con hỏi ba mẹ coi, không phải dễ. So the truth is that if you were to ask your parents, that is not easy. Not easy to become a non-easier. Yeah. Bao nhiêu lần mẹ phải chịu đựng ba, và cũng không có ít lần ba cũng phải chịu đựng mẹ. Đó là sự thật của cuộc sống. And the truth of life is that our parents went through so much hardships and endurance for each other. Dịch đủ không con? Như chưa đủ. Yeah. Bao nhiêu lần mẹ chịu đựng ba, bao nhiêu lần ba chịu đựng mẹ, nói chưa? Oh, yes. So there are many times that your moms will have to endure your dad, and your dad has to endure your moms many times. Is that true? Yes. Life is that. So you have to learn how to live together peacefully and respect each other. From now, you're not freedom by yourself. You have lived together. Con làm cái gì phải cho nhau biết, phải thảo luận với nhau, đừng để cho người kia người ta lo lắng, rồi người ta tưởng tượng ra, rồi nó có những cái buồn phiền mà do sự thiếu cái giải thích của mình. So whatever you do from now on, make sure you both consult with each other, talk to each other through what is going on, so that the other person is not worried and anxious with not knowing what's happening because we didn't explain what's happening. Ok. Từ trước đến giờ đó, có thể tụi con thấy những cái điểm đẹp của nhau nhiều. Nó chưa có chạm thực tế đâu. Bây giờ đó Quỳnh Hương thấy Jimmy có 10 điểm tốt, mà Quỳnh Hương cũng phải thấy ở Jimmy có những cái điểm khác biệt với mình. Và mình thương thì mình phải chấp nhận cái điểm khác biệt đó để mình cùng nhau mình góp ý, mình xây dựng cho nhau. Và ngược lại Jimmy cũng vậy. So when we come to love each other, there are good qualities in each other that we see, and but when we come, so say when Hoằng sees that there are good 10 qualities of Jimmy, and of course she also knows herself that she also has other different qualities and values in herself, and we must come to see and accept it, and support and help to become better. It's the same, Jimmy is the same. Yeah. Và tụi con cứ theo năm giới của Đức Phật. Follow Buddha teaching, the 5 precepts: not killing, not stealing, not misconduct, not lying, and not drinking. That is the 5 precepts help us to be happy. So Jimmy learn from Quỳnh Hương, and we have temple like your spirit family. You come here anytime. You let me know when Hương pick on you, or the other side when Hương say Jimmy pick on me, and something like that. And then you come here just like a big family, bow to Buddha, remind you you already come here to make a vow, so that we will overcome all difficulty. And from now on, Quỳnh Hương have ba mẹ của Jimmy, con cũng thương, cũng kính, cũng lo như ba mẹ của con, và Jimmy cũng vậy.
Yes, from now on, Queen Hương will have Jimmy's parents as her own parents, which she will cherish and respect, and vice versa with Jimmy. Jimmy will also have Queen Hương parents to respect and to take as his own parents. And ba mẹ Jimmy is so happy. Hôm nay mình có một đứa con dâu, mình cũng thương như là con trai của mình, Jimmy. And Jimmy's parents is happy today too because they also have Queen Hương as Jimmy's wife and also as their own children. Và bên cô Đồng Tịnh và chú Quảng Hiền cũng vậy. Hôm nay quý vị tưởng sanh một đứa con, nuôi một đứa con mà thành tựu đâu phải dễ. Mà giờ tự nhiên mình có một thằng con trai, nó tới, nó ở rễ nhà mình. Quý vị thấy hạnh phúc không? Mình nghĩ vậy mình rất là hạnh phúc. To give birth and to raise a child is not easy. It is difficult. And imagine today you have another additions family member to your family, like a son-in-law or the daughter-in-law. That is a very happy thing. Thành thử với một cái tâm niệm cung kính và hòa hợp như vậy, mình sẽ có một cái đại gia đình để cho con cháu mình nương tựa. So with such respect and love, we have such this big, great family for our family and our children and grandchildren to take refuge in. Và các con nhìn lên bàn thờ hôm nay thấy hoa đẹp không? And look at today's flowers in the Buddha's altar. Is it beautiful? Yes. Và mình phải biết chăm sóc hoa cho cái đẹp đó được lâu dài. Chăm sóc bằng cách là tưới nước, bằng cách là giữ cái nhiệt độ cho nó mát mẻ thì cái hoa nó mới tươi lâu dài được. Yes, it is beautiful because we learn how to care for it properly by watering it, putting in a fresh and nice area so that it can be long lasting. Thì cái người nữ trong gia đình á, mình phải đóng vai một cái bông hoa, mình phải đem tới cái sự tươi mát, cái sự cái dịu dàng, cái nét đẹp của nó để làm cho cái cuộc sống nó thêm thăng hoa. So, as a female role in the family, we have a role and a beauty of a flower. We have to continue to keep that freshness, that beautifulness, so that we can keep our family together and strong. Và cái người chăm sóc hoa là Jimmy. And the one who takes care of this beautiful flower is Jimmy. Jimmy phải học learn how to water the flower. Mà nếu any day Jimmy forget, Quỳnh Hương, you water yourself. Thì tụi con lúc nào phải nhớ một điều rằng giàu cho mình mệt nhọc bao nhiêu cái mệt, cái phiền mình để bên ngoài, về tới trong gia đình là mình đem tới một cái sự an lành. Đừng có mang bao nhiêu cái phiền bực ở ngoài đem về rồi trong gia đình nó uổng đi. Cái người trong nhà mình không phải là người tạo nên những cái khó khăn, nhưng mà thông thường chúng ta cứ expect cái người chung quanh mình phải thông cảm, phải hiểu, rồi bao nhiêu cái buồn bực mình đổ dồn qua người bạn mình, lâu ngày nó tích tụ mỗi ngày một chút, nó làm cho mình sẽ không có hạnh phúc. And as you know, when you're working on the outside world, there's a lot of stress and fatigue, tiredness when you come home. But when you come home, remember just to put it out the door and not bring it home, because occasionally we would forget and we bring all of those stress and worries and afflictions into our family, and we expect the other person to understand us because we're a family. So that would raise a lot of contentions in our family. Còn Jimmy là con giống như một cái redwood tree, very strong, very straight, not easy to fall down. Anything up and down, Quỳnh Hương climbing or you still very strong in the family. Thì tụi con sống như vậy, từng tế bào của mình
sẽ tiếp nối cho con cháu của các con. Khi nào Quỳnh Hương mà lỡ có giận anh Jimmy cách mấy, nhớ tới mình muốn con trai mình đẹp trai, không thèm giận nữa. Jimmy mà có giận Quỳnh Hương cách mấy, muốn con gái mình nét mặt nó phải tươi chứ nó không có rầu rầu, nó không có buồn buồn, là mình phải có bổn phận mình vui lên, mình tươi lên. Từ cái tế bào của mình nó sẽ truyền đến cho con mình. Và nhất là đừng có chờ tới lúc mà em bé ra đời mới là chăm sóc nuôi dưỡng em, không có. Cuộc sống của tụi con hàng ngày nó ảnh hưởng cho con của các con sau này. Our cells run through all of our bodies, and we carry that to our next generations. So if Quỳnh Hương wants her son to be beautiful, and whenever she's angry, she has to remember not to be angry, get mad được rồi con. Oh, get mad. Just when she's getting mad, she remember if she wants her son to be beautiful like Jimmy, she must calm down. And vice versa. And Jimmy wants his daughter to be beautiful like Quỳnh Hương. Whenever you get mad, you just have to calm down and not mad anymore. And those cells would flow in you and to your children and to the next generation. But you don't have to wait until then when you have a child to do that. You can do it right now, right here, from this moment. So that genes will flow to your children when you have them and they're ready to receive such happiness and beauty of your practice. Tóm lại là hôm nay thầy nhắc các con 3 điều. Điều thứ nhất là phải nhớ đến ân đức cha mẹ. So first, there's 3 things I would like you to remember from today. First is to remember your parents' care and love for you and respect your parents. Cho nên để báo ơn cha mẹ, các con cố gắng sống cuộc sống có hạnh phúc, giữ gìn những cái nề nếp đạo đức của gia đình. And to pay back to your parents, you have to live a very virtuous life and a happy life so that you can keep your family, and that's a way to pay back for your parents. Điều cuối cùng là trách nhiệm của các con là sống làm sao để truyền lại những cái tốt đẹp cho con cháu sau này của các con. And the third thing is that you have to live responsibly so that you can pass that down to your children, that goodness and that beauty to your children. Gì đâu They can be a virtuous people. Thì con hiểu hết phải không? Bây giờ có cái bài kinh ngắn bằng tiếng Anh. Sư thầy muốn Quỳnh Hương với Jimmy cầm cái máy và đọc cho sư thầy. Con cho em. There's a short sutra or mantra like both of Quỳnh Hương and Jimmy to read it. So please pick up the mic in front of you and repeat after me. Trang 24. Page 24. Thầy thấy ở đây có nhiều bạn trẻ nè. Tụi con trang 24, Quỳnh Hương sẽ đọc trước, xong rồi Jimmy với các bạn đọc lần thứ nhì. So page 24, Quỳnh Hương will read first, and the friends and others can follow after. Quỳnh Hương đọc câu ngắn thôi, các bạn không có cần bản kinh con, các bạn chắp tay đọc lớn lên cho thầy nghe. Mấy bạn thanh niên nè, chắp tay nhắm mắt lại, xong Quỳnh Hương đọc trước, rồi Jimmy với lại các con nhắc lại lần thứ nhì. Thầy nhìn mà ai đọc giỏi mai mốt tới lễ cưới đến đây thầy làm lễ cưới cho. So Quỳnh Hương will read it first, and Jimmy will follow, and as well as the family and friends. And please place your palm together in front of your heart. If you do a good job, next time you come, I'll do a ceremony for you. Enlightened at the foot of the Bodhi tree. Repeat không? Jimmy repeat. Enlightened at the foot of the Bodhi tree. Beautifully seated, peaceful and smiling. Beautifully seated, peaceful and smiling. Đọc lại.
Phải đọc lớn lên. So Cả read nhà it đọc lớn. loudly. Quỳnh Hương đọc lớn lên Again. con. Đọc lại nha, đọc lớn lên. Again. Enlightened at the foot of the Bodhi tree. Good. Enlightened at the foot of the Bodhi tree. Beautifully seated, peaceful, and smiling. Beautifully seated, peaceful, and smiling. The living source of understanding and compassion. The living source of understanding and compassion. To the Buddha, I go for refuge. To the Buddha, I go for refuge. The path of mindful living, The path of mindful living, leading to healing, joy, and enlightenment. leading to healing, joy, and enlightenment. The way of peace. The way of peace. To the Dharma, I go for refuge. To the Dharma, I go for refuge. The loving and supportive community of practice. The loving and supportive community of practice. Realizing harmony, awareness, and liberation. Realizing harmony, awareness, and liberation. To the Sangha, I go for refuge. To the Sangha, I go for refuge. I am aware that the three gems are within my heart. I am aware that the three gems are within my heart. I vow to realize them. I vow to realize them. I vow to practice mindful breathing I vow to practice mindful breathing and smiling, looking deeply into things. and smiling, looking deeply into things. I vow to understand living beings and their suffering. I vow to understanding living beings and their suffering, To cultivate compassion and loving kindness, to cultivate compassion and loving kindness, and to practice joy and equanimity. to practice joy and equanimity. I vow to offer joy to one person in the morning, I vow to offer joy to one person in the morning and to help relieve the grief of one person in the afternoon. and to help relieve the grief of one person in the afternoon. I vow to live simply and sanely, I vow to live simply and sanely, content with just a few possessions, content with just a few possessions, and to keep my body healthy. and to keep my body healthy. I vow to let go of all worries and anxiety I vow to let go of all worries and anxiety in order to be light and free. in order to be light and free. I am aware that I owe so much to my parents, I am aware that I owe so much to my parents, teachers, friends, and all beings. teachers, friends, and all beings. I vow to be worthy of their trust, I vow to be worthy of their trust, to practice wholeheartedly, to practice wholeheartedly, so that understanding and compassion will flower, so that understanding and compassion will flower, and I can help living beings be free from their suffering. and I can help living beings be free from their suffering. May the Buddha, the Dharma, and the Sangha support my efforts. May the Buddha, the Dharma, and the Sangha support my efforts. Cảm ơn các con. Giờ mời hai con đứng lên để mình lễ tứ ân. Mời cô Ngọc Đẳng. We would like both sides, please stand up and we bow to give gratitudes, to the four gratitudes. Ngọc Đẳng sẽ đọc bằng tiếng Anh cho Jimmy hiểu, rồi sau đó thầy xướng lễ bằng tiếng Việt. Khi nghe tiếng chuông thì các con sẽ lại xuống. Bây giờ con quỳ.
Rồi. Chị Ngọc Đẳng sẽ đọc tiếng Anh trước giùm thầy ha. Yeah. Khi nào nghe tiếng chuông thì con lại xuống con. Chắc là mình phải quỳ ở dưới, thì khi con lại lên cái gối nó dễ. Jimmy. Ngọc Đăng. Bowing deeply in gratitude. Upon hearing the sound of the bell, bow deeply to the three gems. Con đọc cái ân thứ nhất. First, in gratitude to their ancestors and their parents who have brought them to life, our brother and sister bow deeply to the Buddha, Dharma, and the Sangha. Phật tử mang ơn cha mẹ sinh thành, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. In gratitude to their teachers who have given them the ability to see and understand, our brother and sister bow deeply to the Buddha, the Dharma, and the Sangha. Phật tử mang ơn sư trưởng giáo huấn, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. In gratitude to their friends who have given them guidance and support in difficult moments, our brother and sister bow deeply to the Buddha, the Dharma, and the Sangha. Phật tử mang ơn bằng hữu và các bậc thiện tri thức đã tán thành cho, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. In gratitude to all beings in the animal, vegetation, and mineral worlds that give them support and maintenance, our brother and sister bow deeply to the Buddha, the Dharma, and the Sangha. Phật tử mang ơn mọi loài chúng sanh, cây cỏ và đất đá, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong mười phương. Rồi, mời hai con quỳ lên. Giờ quỳ lên cái gối được rồi. Please kneel. Thưa đại chúng, đây là lúc em Jimmy Linh và Đặng Quỳnh Hương phát nguyện, chắp tay lên, sống cuộc sống lứa đôi theo lời dạy của Đức Phật. Người Phật tử thấy mình không phải là những cá nhân biệt lập với tổ tiên dòng họ, mà thấy mình là một sự tiếp nối đại diện cho tất cả những thế hệ đi trước. Tất cả những hành động và phong độ sinh hoạt của các em trong hàng ngày không phải chỉ để nhằm mục đích thỏa mãn những nhu yếu tinh thần và thể chất cho cá nhân, mà còn là để thực hiện ước vọng của dân tộc, của giống nòi và dòng họ, cũng là để chuẩn bị cho những thế hệ con cháu kế tiếp. Mục đích của cuộc sống lứa đôi là để làm cho tiếp nối dòng sinh mạng của tổ tiên nơi những thế hệ con cháu sau này. Đây là nhiệm vụ chánh của các em và điều mà các em nên tâm niệm mỗi ngày trong từng giây phút. Dear community, this is
the 5 awareness that Jimmy and Hoằng will give their vows to today. So the first awareness, we are aware that all generations of our ancestors and all future generations are present in us. And this is the first of the 5 awareness. Do you make the vow to receive, study and practice it? Bây giờ thầy đọc lại, các con nghe và khi thầy hỏi các con trả lời ha, con cầm máy lên. Yeah, please pick up the mic. So when I ask if you could please answer, if you can practice this, please say I do. Trả lời lớn lên nha. And say it loudly. Người nào trả lời lớn là người đó được điểm cao hơn. Whoever say it louder, that person has a better. Cái gì thưa thầy? The first awareness, we are aware that all generation of our ancestor and all future generation are present in us. This is the first of the 5 awareness. Do you make the vow to receive, study, and practice it? I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. The second awareness, we are aware of the expectation that our ancestors, our children, and their children have of us. This is the second of the 5 awareness. Do you make the vow to receive, study, and practice it? Yes, I do. Good job. The third awareness, we are aware that our joy, peace, freedom, and harmony are the joy, peace, freedom, and harmony of our ancestors, our children, and their children. This is the third of the 5 awareness. Do you make the vow to receive, study, and practice it? Yes, I do. The fourth awareness, we are aware that understanding is the very foundation of love. This is the fourth of the 5 awareness. Do you make the vow to receive, study, and practice it? Yes, I I do. do. The fifth awareness, we are aware that blaming and arguing never help us and only create a wider gap between us. That only understanding, trust, and love can help us change and grow. This is the fifth of the 5 awareness. Do you make the vow to receive, study, and practice it? Yes, I do. Brother Jimmy and Sister Quỳnh Hương, you have made the solemn vow to study and practice the 5 awareness. You have become husband and wife with the support of the 3 gems. Quý vị cho một tràng pháo tay. Bây giờ sư thầy mời hai đứa con stand up. Rồi con có thể để máy xuống. You can put that mic down. Xong đứng nhìn nhau And và face đủ khoảng each cách other. để xá chào mà không có đụng đầu. And this is a bow, a respective bow to each other, like the. Sư thầy sẽ thỉnh tiếng chuông. Đây là remind us in daily life we keep in mind that we need to respect each other and support each other to live harmony. Okay? Bow. This time when Hương we bow deeply. Next one. Good job, Jimmy. One more. Rồi, give a hug.
Giờ hai đứa tụi con là trước Tam Bảo đã có một cái sự phát nguyện sống chung đôi lứa trước cha mẹ hai bên. Đó là một cái điều rất là tốt. Bây giờ trao nhẫn, hai đứa con lên đi. So now it's time to exchange the rings. Con Quỳnh xuống này. Của Quỳnh Hương con. Xin quý vị chắp tay niệm danh hiệu Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, cầu nguyện cho Ngài gia hộ cho hai em lúc nào cũng được nương vào lòng từ bi của Đức Quan Âm, có cuộc sống hạnh phúc và nhẫn nhịn lẫn nhau. Please put your palm together in front of your Niệm heart danh hiệu Đức Quan Âm 3 so lần. that we chant Nam Mô Quan Shu Yin Pusa, so that she can protect both of the broom and the bride today to live a happily and harmonious life together. Nam mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. Sư thầy trao cái nhẫn này là của Quỳnh Hương cho Jimmy. Jimmy sẽ tặng cho Quỳnh Hương. So this ring is for Quỳnh Hương, so Jimmy take it and give it to Quỳnh Hương. Và cái nhẫn này của anh Jimmy. Quỳnh Hương sẽ tặng cho anh với tất cả cái sự thương mến. Và hai chiếc nhẫn này giúp cho các con luôn luôn nhớ cái kỷ niệm ngày hôm nay và always patient. Người nào nhẫn là người đó có sức mạnh. Đức Phật dạy người nào nhẫn là người đó có sức mạnh, chứ không phải là cái power là sức mạnh. So this rings is for Hoằng to give it to Jimmy with much love and respect. And in Vietnamese, nhẫn is ring means patience. So patience has a lot of strength in it. If you'll be able to be patient, then you are the winner. You have a lot of strength in you. Mời hai các con đứng lên, say thank you to ba mẹ của Jimmy trước. Please stand up and face Jimmy's parents. And probably you want to pick up the mic, say a few words of gratitude. Con quỳ xuống nói. And kneel down. Cầm máy nói rồi đưa ba mẹ một cái máy để sau khi And con give nói xong là ba mẹ. parents a mic too. Ở đây có cái máy. Let them speak first. Yeah. The children will speak first. Okay. Mama, Baba, first off, thank you for traveling back from Taiwan to be here with us. I wish Ye, Nai Nai, and Lao Ye were still alive today to be able to witness this with us, and we'll send a prayer up to them. I know they would all appreciate that Hoằng and I are here at a Buddhist temple to celebrate our wedding together. Your parents, my grandparents, were such a big part of my childhood. I remember riding on the back of Ye's motorcycle as he'd drive me around town, and I could barely get my tiny arms around his big tummy. I remember Nai Nai waking up early to take me to the grocery store to show off her first grandson. And I feel so lucky to have, by chance, been in Taiwan on a business trip to be able to visit Lao Ye, who, unbeknownst to us at the time, was in his final moments on Earth, and that I could make a video call back home so we could share that moment together.
Their love for me stemmed from, of course, your love for me, your one and only child, your son. I joke with Hoang's parents that I must have been really easy to take care of growing up because I was very independent. But while I'm an only child, you two knew better than to spoil me. I also know that you two worked so hard to give me a life in which I never had to worry about anything, but to take care of myself and focus on my studies and become a good man. Dad, you were the disciplinarian and the one that always pushed me to new heights as a kid on the basketball court, trying to figure out how to get past you, to trying to remember how to employ all the math tricks you'd give me to finish problems more efficiently, to trying to read those super dense engineering books you pass on to me in prep for college, to in more recent days framing me in the right decisions as I balanced my work and my new-to-come family. You were always tough on me, but always had a plan. I remember as a kid visiting you in the office, the first surprise was how you had so many photos of me all over your desk. The second surprise was walking around the hallways and your coworkers would ask me if I was your son, and then proceeding to tell me how I was all you ever talked about. And I just kept thinking to myself, this can't be right. These people must have me confused with some other kid, because no way is my dad that proud of me. All I ever saw was how tough you were on me, but I know that you've also been very proud of me. Mom, you were always there to help heal my wounds after a disciplinary session with Dad, but you were the one that taught me to never give up. I saw your work ethic and how much you pushed through the balance of working long shifts of your own job while having to take care of me by yourself when Dad was out on business trips, and still had the time to prepare hot meals to deliver to me at school. I remember waiting with Dad late at night at the hospital parking lot, waiting with a bag of tacos, our favorite, to pick you up after a long 12-hour shift. I remember seeing how tough it was that you weren't able to be back in Taiwan when Lao Ye passed away, but you were not one to let anything to hold you down. Now you not only have me, but finally a daughter whom you can have non-engineering, tech, geeky sports conversations with, because that's all Dad and I ever really talked about. And I'm really happy that Hoang is now a part of our lives. Being my age now and understanding how hard it can be to make a good life for yourself, I have come to a greater level of appreciation for what you two have done for me. And now with Hoang together, as we embark on starting our own family, I will always remember the lessons you two have taught me, such that we can impart those same learnings on our children. Jimmy, can you speak Taiwanese? Just very short sentence, I want to hear that. Chinese, Taiwanese. 爸爸妈妈，谢谢你们从台湾飞过来的。从我小时候长大，我可能有时候不会，让你们觉得我很 appreciate， 但是我非常 appreciate， 所以谢谢你们两个有过来。然后现在你有一个新的女儿，可以大家当一个大家庭。谢谢你，而且今天非常高兴，也听到你讲了这么多事情，我们we are very proud of you, all of you, and what I have to say is that now you guys exchange the vow in front of Buddha. Now you are obligated to take care of each other. You need to be honest, be supportive. And when you get lost, always talk to each other. And remember, we are here, always here to support you guys. I'm very happy for you. Yeah, hopefully you guys have a very, very successful journey from now on. And I will expect a grandchild very soon. Want to say something? 讲中文可以啊，讲中文可以。我很高兴你们两个结婚，希望你们happy and successful in your marriage. I'm very happy and I'm proud of you guys. So what I have to say is, welcome to our family. Yeah, I'm sure that Jimmy will be a good husband, and one day will be a spectacular father also. So congratulations. Nhờ tới Quỳnh Hương. To my new Baba and Mama,
A couple years ago, when we went to Reno together, I remember you telling me stories about Jimmy and saying how proud you were of him. I responded by reminding you that that's because you raised him to be a certain way like that. So now I would like to say thank you for raising him to be who he is today. He is a smart, hardworking, and meticulous person. And the more that I got to see you two, the more I see all those traits he got from you. So thank you. Yeah, thanks. Welcome to our family. Hoặc là hai đứa tụi con xá ba mẹ, cúi xuống. And bow to your parents. Rồi giờ hai đứa tụi con qua bên ba mẹ của Quỳnh And Phương. now to Hoang's parents. Dẹp cái ghế cho có chỗ, dẹp cái gối lại. Jimmy đẩy cái move. Rồi giờ Quỳnh Hương nói trước. Yeah. Quay xéo xuống mà nhìn xéo xuống. Wanna lean your body towards your parents, kind of diagonally. Yes. For those who don't know, chùa Đức Vinh was a big part of my childhood. Ui, nói tiếng Việt chứ. Oh, okay. Nói tiếng Việt rồi sau đó nói tiếng Anh. Con bắt đầu tiếng Anh trước được không? For those who don't know, chùa Đức Vinh Temple was a big part of my childhood. My parents took me here before I spoke English. This is where I learned to read and write Vietnamese along with my sisters and cousins. Here is where we went to learn about Buddha's teachings on Sundays, where we played freeze tag in the basement at recess, where there is the best vegetarian bún riêu and bánh còng. Here is where we ring in Tết, where Jimmy was first introduced to my parents, and where I have roped into volunteering with the Ding family during big holidays for the last several years. These memories will stay with me forever, and today I am happy to add a new memory, here, where Jimmy and I got married. Through our time together, Jimmy has always valued my patience in our relationship and often highlights it as a key to why we work together as a couple. It forces me to think about why this value has so strongly been instilled in me, and it takes me back here. Through the teachings we learned here as kids, I think the biggest takeaways were the values of patience, calmness, goodness, and self-control. These ideals were grown deep in my core values, but this could not be possible without the strong rearing and examples shown by my parents. I remember times, Matt, you would call me out for being lười biếng, for not helping with công việc nhà. I would be frustrated and proceed to do said chores, but đóng cửa cabinet mạnh, stack plates and bowls very loudly. During these times, I remember Mẹ would calmly say to me, Mẹ không thích con làm sùm giống vậy. I don't like the noise you're making. A gentle reminder that my attitude needed to be checked. The calmness and patience Mẹ showed me that I needed to be patient myself and to find strength and self-control is something I strive for. Mẹ has always been so good with your kind words to soothe us when we are upset. When I didn't get into a certain college or when I failed my driver's test, or to say, không có sao con. It's okay when we vent to you our frustrations. Bo is a man of less words, but like many parents, shows his love by doing. My entire life, Bo has always woken up at 3 a.m. Thức dậy sáng sớm để đi làm. Before the sun rose, my dad would get to work early enough so that he could leave and get home in time to pick us up from school at 3 p.m.
After that, he would get back on the freeway and drive us to violin lessons, or the dentist, or ice skating lessons. And then trong một tiếng nữa trong xe, he'd wait another hour in the car. Then finally we'd make it home for dinner. When we grew older with more school extracurriculars, Bo was always on standby ở nhà, để rước tụi con, because Uber didn't exist yet. And still, with this schedule to prioritize presence to make it to all of our award ceremonies and recitals is beyond anybody could ask for. To have done this for decades on end without complaint shows a work ethic and patience unmatched. I will forever be indebted to Bo Mea, but will try my best to lower the debt ceiling by being your 24/7 on-call travel agent and IT consultant. Cảm ơn Bo Mea for showing me how to practice patience and finding strength and self-control, to be calm and value goodness. Thank you, Bo Mea, for instilling in me these respectable core values that my mop I hope to pass on to con cái con, Jimmy. Values that make me a person I can be proud of, and I hope you are too. Nói một câu tiếng Việt chứ. Bình Hương nói lại một câu bằng tiếng Việt. Con nói tiếng Việt, nói tóm cái ý thôi. Cảm ơn bố mẹ đã nuôi con lớn. Nuôi con lớn. Dạy bảo cho con. Dạ. Dạy bảo cho con. Dạy bảo cho con. Và hôm nay. Dạ là hôm nay. Hướng dẫn cho con. Dạ hướng dẫn cho con. Được làm lễ. Được làm lễ. Cưới. Tại chùa Đức Viên. Mời bố mẹ của mình. Cảm ơn con đã ngoan ngoãn mong con và Jimmy gia đình có một cuộc sống hạnh phúc. I thank you to my daughter who got very nice grown up, and I wish both of you life. A Di Đà Phật, con xin phép thưa thầy. Hôm nay mẹ rất là vui. Con đã về đây để làm lễ trước Đức Phật và phát nguyện, và có những lời nhắc nhở lại những chuyện xa xưa làm rất là cảm động. Với mẹ thì mẹ gặp Jimmy và có cảm tình thấy Jimmy rất là dễ thương. Mẹ cầu mong là cái sự chọn lựa của con là một sự chọn lựa đúng. Cầu mong hai đứa ráng dành thời gian giống như mẹ. Tuy là tụi con không có đi thường xuyên về chùa, nhưng mà cũng là có set up save cái time để mà đi về lễ Phật thỉnh thoảng. Những ngày lễ lớn thì cũng về để phụ chùa, làm công việc cho chùa. Đó là một cái sự thực hành tập từ từ. Khi mà con làm việc đó thì con cũng là làm gương cho các em của con sau này. Mẹ không có biết gì hơn. Mẹ chỉ cầu chúc cho hai con có một cuộc sống giúp đỡ lẫn nhau, nhường nhịn, chăm sóc lẫn nhau, để có một cuộc sống an vui. And I would like to say thank you to Mr. and Mrs. Lin. Right now,
I would like to say thank you for accepting my daughter to be your daughters. And I hope that both of them will make you enjoy life. And I hope that they will take a good care of you in the future. Thank you. Thank you for allowing me to take your daughter's hand in marriage and welcoming me as a son. Growing up as an only child, I've always wanted a sibling, and now I have not just one, but two wonderful women in Kim and Lynn that I can now call sisters. Not only have you all welcomed me into your immediate family, but also this larger family that are all here today. Growing up away from my relatives in Taiwan, it was always just the trio of my parents and me, and I've always wanted to be surrounded by more family, and now I can. I remember when I called you two to ask for permission to marry Hoằng, and May, you gave me some words of wisdom, which will stay between the two of us, but I'll always remember what you said to me. You two are always working tirelessly behind the scenes for your entire family, your siblings, your cousins, your parents, your nieces, your nephews, often without any thanks. And I want you two to know that I recognize that. You've raised three beautiful, smart, kind, gentle, respectful, and caring daughters. And in Hoằng, I found my life partner, and I promise to be the best husband to her and the best father to our family. We are very proud to have you in the family, and as every time that we spend time together with you, I admire you that you. I remember one time that we was in the restaurant, and you told Hoằng that put the handkerchief the way that your father always asked your mom to put the handkerchief when they have the meal. So that's the way that, to me, you always look up to your parents and want my daughter to practice the way that in the family in the future. So I would like to say that we all, my husband, welcome you to the family. Di Đà Phật, quý vị cho một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho hai em. Hai con đứng lên, giờ đại diện trong gia đình con. Kính lạy thập phương thường trụ Tam Bảo, kính lạy giác linh sư bà, kính thưa quý sư thầy và quý sư già, quý sư cô. Hôm nay con rất là vui mừng đã được sư thầy hứa khả để làm buổi lễ hằng thuận cho hai em. Sư thầy đã cho những lời dạy rất là đầy đủ, mà phải thể nói là hơn đầy đủ, những lời mà con không nghĩ đến để mà nói đầy đủ đối với các con của mình. Sư thầy đã từ bi dạy cho các em hiểu năm giới của Đức Phật, thì nương vào năm giới đó mà con cầu nguyện là hai em sẽ có một cuộc sống vợ chồng hạnh phúc, thương yêu giúp đỡ lẫn nhau. Bên cạnh con cũng xin cảm ơn quý sư cô đã trang hoàng chánh điện rất là trang nghiêm, chân hoa rất là đẹp. Quý sư đã cũng lo những cái thức ăn để chút nữa đây chúng con sẽ có những cái buổi trưa. Con không biết nói gì hơn. Con cảm ơn sư thầy. Di Đà Phật. We pray Buddha blessing all of us, be happy, peaceful,
and bring happiness to all beings. Như là Phật. Mời tất cả đứng lên, chúng ta lễ Tam Bảo 3 lễ. We would like to Sau đó invite quý vị chụp hình. everyone to stand up and to bow 3 Đi times phải cho con to nói the chuyện. Buddha. Cảm ơn quý khách. A Di Đà Phật, dạ con xin phép sư thầy cho con được cảm ơn quý bác. Con cảm ơn, dạ em xin cảm ơn tất cả các anh chị Ba, anh chị Tư, chị Hải, anh Sáu, chị Hải, chị Định, các cháu là Hân, Tú, Thiên, Văn, Bích có mặt đầy đủ, anh Trân, John, Stu, Thành Long có mặt hết. Cảm ơn Bắc Quỳnh đâu ạ? Cảm ơn anh Quỳnh có tham dự hôm nay. Cảm ơn chị Thọ Pháp, anh Tùng, cảm ơn chị Du Kết, chị Thiêu. And thank you to all Hoằng and Jimmy friends. I forgot, I cannot mention all the names. Eileen, Stephanie, Stacy, my daughter. Okay, thank you all. Gì là Phật. Thầy mới nghe nhắc Trân đâu con? Ôi rồi đẹp gái quá. Còn John đó, hai em mình. Okay con. They all come together when they were very young. Now it's so beautiful. Gì là Phật con. Em mời. We would like to take this moment to take pictures with the family of both sides. Bride and grooms and parents. Now everyone can take time to take pictures with the bride and groom, and please come down for lunch later.